when you get out, kindly make sure you put the seat, you close it very nice. Yes. Hôm nay mời bà con cô bác mình cùng Khoai lang thang. Chúng ta sẽ cùng nhau tới một nơi có nhiều điều nguy hiểm. Đây là một nơi mà mình có thể bị tấn công bất cứ lúc nào, bị cắn và bị xâm nhập. Một nơi mà nếu muốn ra ngoài thì chúng ta phải có một người bảo vệ. Và anh này lúc nào cũng sẽ cầm đèn, dắt một con dao bên hông để mà có thể giúp chúng ta tránh khỏi những cái nguy hiểm xung quanh. Dù nguy hiểm là vậy, nhưng mà nơi đây cũng là nơi phải tới một lần nếu mà mọi người đi du lịch ở Kenya. Giờ thì mời bà con cô bác mình cùng coi clip với Khoai nha. Nairobi, thủ đô Kenya. 2 giờ buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Hôm nay Khoai đang trên một cái chiếc xe này thì Khoai mướn để mà người ta có thể chở Khoai với lại Su đi thẳng tới công viên Masai Mara. Và để đến được công viên này, Khoai sẽ phải mất 5-6 tiếng lái xe từ Nairobi, 200 mấy chục cây số. Và có một cái điều đặc biệt nữa là công viên này cũng rất nổi tiếng vì chi phí đắt đỏ của nó. Mua vé vào cổng lên tới 200 đô một người một ngày. Giờ vì đây là cái mùa cao điểm, còn nếu mà mùa thấp điểm thì cái phí nó sẽ rẻ hơn, 100 đô cho một người trên một ngày. Khoai cũng rất là mong chờ cái chuyến đi này vì đây là một cái trải nghiệm hầu như ai tới châu Phi cũng sẽ mong muốn trải nghiệm một lần, được tiếp cận rất gần những cái loài thú hoang dã. Mọi người đợi Khoai nha. Bây giờ chúng ta đã đi ra ngoại thành của Nairobi, mọi người sẽ nhìn thấy cây xanh, rừng xanh nhiều lắm. Và cảm giác giống như chiếc xe đang chạy giữa rừng vậy đó. Nhìn thì cái tưởng là đường cao tốc, nhưng thiệt ra là Khoai thấy có xe máy đi chung đường luôn mọi người. Có chiếc xe máy đang ở trong vạch đường, có nghĩa là đường này là đường bình thường ở bên Nairobi thôi. Nhưng mà cái anh này đang chạy với vận tốc khoảng 8-90 cây giờ. Trong tập trước, chúng ta đã ở cùng nhau trong khu ổ chuột Kibera, một khu ổ chuột rất rộng lớn ở thủ đô Nairobi của Kenya. Và hôm nay chúng ta sẽ rời khỏi thủ đô đi về phía Tây Nam. Ở phía Tây Nam mọi người sẽ nhìn thấy có một cái thảo nguyên màu xanh xanh lợt lợt rộng lớn. Nguyên một cái vùng thảo nguyên rộng lớn này, nó rộng cỡ 25.000 km vuông, là gần 8% diện tích của Việt Nam mình luôn. Nơi đó có rất nhiều loài động vật hoang dã. Giờ thì mời mọi người cùng Khoai xuất phát từ thủ đô Nairobi nha. Càng đi về vùng ngoại thành của thủ đô Nairobi, mọi người sẽ nhìn thấy sự xuất hiện của rừng cây càng ngày càng nhiều. Và thời tiết cũng rất dễ chịu vì nơi đây cao tới 1.800 tới 2.000 mét so với mực nước biển. Bao quanh nơi đây chính là những cái đồi trà rộng lớn và nơi đây người ta trồng trà này rất nổi tiếng. Nhìn hình ảnh mấy cái đồi trà trong clip vậy cũng đẹp quá chừng. Một dịp nào đó chắc là Khoai sẽ phải quay lại đây để mà tìm hiểu thêm. Hồi đó giờ Khoai thấy ở bên Việt Nam mình hay nghĩ châu Phi là ít những cái nơi lạnh lẽo, những cái nơi đồi núi cao nguyên giống Đà Lạt như vậy lắm. Nhưng mà trong thực tế thì ở bên châu Phi có nhiều vùng đất, có nhiều đất nước mà có độ cao ngàn mấy trăm mét so với mực nước biển lắm. Cho nên chắc dịp nào đó Khoai sẽ quay trở lại đây, Khoai làm nguyên cái series châu Phi sương mù quá. Giờ thì quay lại cung đường của chúng ta. Khoai đang đi qua một cái cung đèo và phía dưới xa xa chính là một cái thung lũng. Mình sẽ vòng hết cung đèo này để mà xuống dưới thung lũng đó. Cái con đường đèo này có độ cao cỡ 2.000 mét so với mực nước biển nha. Dọc đường thì mọi người sẽ nhìn thấy người ta bán rất nhiều những cái lông cừu và da cừu và da bò, cũng như là những cái nhà hàng có thể đậu lại để mà vừa ăn uống và vừa ngắm cảnh. Hôm nay thì Khoai sẽ không đậu lại mà Khoai sẽ đi ngang qua và mình có thể ngồi trên xe ngắm nhìn khung cảnh rất là đẹp ở bên kia. Wow. Khoai wow là vì trên khung cảnh này có nhiều cây xương rồng nhìn lạ lạ lắm. Nhìn sơ qua Khoai còn tưởng đây là một cái bụi cây bình thường, nhưng nhìn kỹ lại thì ra đó là mấy em xương rồng. Rồi nhìn kỹ hơn nữa thì cái thân cây của cái xương rồng này không giống bình thường. Cái thân cây của nó là một cái dạng thân gỗ. Thân gỗ giống như một cái cây cổ thụ bình thường, xong lên trên nó tỏa ra. Cái thân gỗ của nó người dân ở đây có thể đem đi để mà làm cột nhà nè, làm bàn, làm ghế nè. Vì cái hình dạng đặc biệt của nó nên người dân kêu đây là cây bong bóng bay hoặc là cái cây đèn cày. Cũng hơi lạ là vì mấy em này thường sẽ thích không khí nóng nóng. Nhưng mà ở trên này là thời tiết mát mẻ, nhưng mà tụi nó mọc cũng nhiều lắm. Ở Kenya thì phần lớn diện tích không có phù hợp cho trồng trọt, cho nên là hôm nay Khoai rất may mắn khi mà đi ngang qua một cái vùng mà trồng cây lương thực. Mọi người sẽ nhìn thấy bên phải của mình sẽ có một cánh đồng bắp nè, và xa xa có những cái cánh đồng trồng những cái cây mà nó đang chín vàng vàng đó. Mọi người đoán thử coi mấy cây đó là cây gì. Để Khoai gợi ý nha, nó là một cái loại lúa, chắc chắn không phải là lúa nước bên Việt Nam mình rồi, mà nó chính là cây lúa mì để làm nên bột mì để làm món bánh chapati mà mình hay ăn ở bên Kenya. Với diện tích trồng nó cũng không quá lớn, thành ra là bà con cũng không đủ để mà tiêu thụ, nên là phần lớn những cái loại bột bắp, bột mì vẫn là nhập khẩu từ nước ngoài. Wow, sao người ta ngồi trên cái mui xe tải nhiều vậy ta? Mọi người thấy nè, quá chừng luôn.
Wow. Đường cũng hơi bụi. Nãy giờ là cỡ 2 tiếng mấy 3 tiếng trôi qua, chúng ta đã đi được nửa đoạn đường. Và phía trước mặt Khoai chính là thành phố Narok. Thành phố Narok là cái nơi mà điểm tập trung của rất là nhiều người trước khi đi vào công viên Masai Mara. Ở đó chúng ta sẽ cùng nhau kiếm cái gì đó để ăn trưa và nghỉ ngơi chút trước khi bắt đầu vào hành trình đến những cái cung đường xấu quắc của Masai. Khí hậu ở đây thì nóng hơn một chút so với Nairobi, nhưng mà vẫn dễ chịu mọi người, không quá nóng. Phải nghĩ là ngồi ở ngoài nắng đẹp hơn. Wow, có nguyên cái khu sân vườn phía sau này. Ok, we can sit here. Cũng mát ha. Thị trấn Narok, thành phố Narok đó mọi người, nó vẫn đang nằm ở độ cao khoảng 1.800 m so với mực nước biển, cho nên là nó cũng mát mẻ. Nhà hàng này nhiều món ghê mọi người, là cái menu ra bị chóng mặt luôn á. Từ ăn sáng nè, cà phê nè, xong rồi món chính nè, burger nè, sandwich nè, cá nè, pasta nè, xong rồi súp nè, đủ hết. Khoai vừa mới nhận được một cái tin không có được tốt lành lắm, là tới được cái chỗ mà Khoai ở ngay chỗ công viên Masai Mara đó là sẽ có 2 con đường, mà cái con đường chính nó đã bị hư hỏng và người ta đang sửa chữa không thể đi được, nên bắt buộc chúng ta phải đi một cái con đường vòng. Con đường vòng này phải đi băng qua công viên quốc gia Masai. Cái bạn chủ khách sạn bạn nói á, phải đến cổng công viên sau 4 giờ chiều, tại nếu mà mọi người tới vào giờ bình thường á thì người ta sẽ thu phí 200 đô vào cái cổng đó cho một người đi, 3 người là phải đóng 600 đô. Đó là luật ở đây rồi, một ngày phải đóng bao nhiêu đó tiền, mình đi qua đi ra cũng phải đóng. Cho nên là phải đến cái cổng công viên sau 4 giờ chiều. Tại vì sau 4 giờ chiều thì thường á là mấy cái ông đó ổng sẽ cho mình đi, tại 4 giờ chiều trời tối mất tiêu rồi, ai đâu vô cái cổng đó để mà ngắm thú, ngắm sư tử này nọ được nữa. Hy vọng là sau 4 giờ chiều mình tới đó người ta sẽ không thu tiền mình, chứ nó không mình mất tiền quan, hoặc là mình sẽ phải đợi tới tối mình mới thể đi được. Mà tối đi qua nguyên cái khu đó nguy hiểm lắm, trong đó sư tử nè, rồi mấy cái con thú hoang nhiều lắm, nó có thể nhào vô xe mình, tấn công mình. Nó có là charger Type C. Oh, Type C. Apple. Yeah, that's another. Thank you so much. And very minimum sugar. No sugar, thank you so much. Alright. Cũng không có đá luôn, mọi người sẽ nhìn thấy không có một đá hết. Thì ra cái này người ta ép xong rồi người ta đổ qua cái đá cho nó lạnh á, xong rồi người ta mới đổ ra. Mọi người sẽ thấy nó hơi lợt lợt, nó không có đậm màu lắm. Oh, so cool. Yeah, this is beef stew. Yeah. Alright. Mọi người sẽ thấy á, đây là bò hầm theo cái kiểu quen thuộc hổm rày khoai ăn á. Có ớt chuông nè, có hành tím nè, người ta phi lên rồi người ta hầm với bò thôi. Món này thì cũng đơn giản, ăn vài hổm rày, múc miếng bỏ vô cơm. Hơi mặn. Wow, ở đây người ta nêm mặn thực sự luôn. Khoai hy vọng cái gà này sẽ không mặn như vậy. Người ta nấu chung với lại hành tím nè, với lại ớt nè, với lại cà chua nè, xong có một xíu lá ngò ở trên ha. Khoai rửa tay rồi nên Khoai sẽ bóc tay nha. Cái da gà nó dày, nhìn là biết con gành là gà ta, hấp dẫn. Cái gà này không mặn luôn, rất ngon. Lấy một xíu ugali. Da gà thì giòn sần sật. Wow, it's so good. Và thịt rất là chắc. Gia vị thì người ta nêm vừa phải, không có bị mặn, cũng không có bị ngọt. Nó vừa ăn đó mọi người. Nó hơi dai một chút để Khoai cắn ngay cái đầu gân. It's good. Yeah. Yeah. But it's very hard. Wow. This is very old. Yeah.
Như là đá hả ta? Nguyên con gà có 1.800 shilling là cỡ 350.000 Việt Nam à. Bơ ngon ha. Bơ vừa chín tới. Bò mặn quá nên chỉ dám vớt thịt, không dám vớt nước mọi người. Trộn với lại bơ với lại cà chua. Xong múc miếng cơm, có bơ, có thịt như vậy. Mặn quá. Nó mặn mà thôi bị bất ngờ luôn á. Nhưng mà không sao. Cái mùi hương của hành tím, của ớt chuông với lại thịt bò nó hợp với nhau. Mình ăn nhiều cơm xíu mọi người. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau xuất phát để đi thẳng tới khu Masai Mara, là cái khu mà Khoai nói từ đầu clip á, nơi mà rất nhiều loài động vật hoang dã được sống tự do trên một cái diện tích rộng lớn. Và trên đường đi tới đó thì mọi người sẽ nhìn thấy cảnh quan càng ngày càng khô cằn. Nhìn khô cằn vậy thôi nhưng mà bên ngoài cũng mát mẻ lắm nha. Vì chỗ này độ cao nó cũng 1.600 cho tới 1.700 mét so với mực nước biển. Và vì nơi này là một cái địa hình bằng phẳng rộng lớn, không có nhiều dãy núi lớn xung quanh để có thể chắn được gió để tạo thành mưa, cũng như là nó nằm sâu ở trong lục địa châu Phi, nên là hơi nước ngoài biển nó thổi vô thì tới đây nó cũng khô hết trơn rồi, nó không còn nhiều mưa nữa. Cái mùa mưa ở nơi đây là ngắn, ít mưa, và cái mùa khô lại kéo dài, cho nên nó là không phù hợp để mà cho cây phát triển, thành ra là chỉ có những cây bụi nhỏ nhỏ hoặc những cây cỏ thôi. Và vì địa hình ở khu vực trung tâm của châu Phi á, nó hơi cục bộ và nó không có giống nhau ở tất cả các khu vực, cho nên xảy ra một cái tình trạng là có tháng á, thì cái cỏ ở khu phía Nam nhiều hơn, và có những tháng cỏ ở khu phía Bắc nó mọc xanh tốt hơn. Thành ra là theo chu kỳ thì mỗi năm mấy cái loài động vật nó sẽ di cư từ cái nơi ít cỏ tới cái nơi nhiều cỏ. Bây giờ thì trên đường chúng ta đã nhìn thấy những cái áo choàng đủ màu sắc sặc sỡ, màu đỏ, màu cam, màu vàng hay màu xanh. Miễn là nó rực rỡ là bà con ở nơi đây rất thích khoác lên người. Đó chính là cách mặc đồ và trang phục truyền thống quen thuộc của người dân bộ lạc ở cánh đồng Masai Mara này. Bây giờ là khoảng 5 giờ chiều mọi người. Vì hồi nãy Khoai có chia sẻ đó, cái con đường mà đi tới khách sạn, tới cái lều trại mà Khoai ở tối nay thì nó đã bị hư hỏng, xe không thể nào đi được. Nên chúng ta chỉ còn duy nhất một đường, đó chính là đi băng xuyên qua vườn quốc gia Masai Mara. Và mình phải canh sau 4 giờ chiều để khi mà qua cái cổng đó mình sẽ không phải đóng cái phí 200 đô mỗi người mỗi ngày khi mà đi qua vườn quốc gia. Chiều tối nên người ta mới sẽ không thu phí. Chứ nếu mà mình đi vào lúc trưa trưa là người ta sẽ thu mỗi người 200 đô cho một ngày. Ngày hôm sau nếu mà mình đi vô vườn quốc gia đó nữa mình lại phải đóng một cái 200 đô một lần nữa. Khi mà Khoai tới thì cũng có nhiều xe đang đậu bên ngoài cổng của khu hoang dã Masai Mara. Xe Khoai càng tới gần cổng thì nguyên nhóm ai cũng hồi hộp. Tại vì ai biết được mấy anh này ảnh hứng lên ảnh thu 600 đô tiền vô cổng làm sao. Nimeingiza vumbi nini? Gadi. Hiểu. Tunaenda Greenwood. Ngoja tuzoe. Ulisema tumepewa zile. Yes. Una gani? Kwanza na lamu. Mazuri. Nairobi. Ở đây người ta đeo súng mọi người. Mấy bạn ghé cổng. Toka around saa 7. Anh lái xe anh đang Nimekimbia sana. chia sẻ để được đi qua cổng mà không phải đóng tiền. Hapa Greenwood. Nawapeleka tu hapa Greenwood. Lúc này á, là trong đầu của Khoai là đủ thứ suy nghĩ hết trơn. Nếu mà mấy anh này không có cho Khoai vô mà đợi tới 7 giờ tối mới cho vô thì lúc đó Khoai sẽ phải gặp mấy con sư tử, mấy con báo vào ban đêm, không biết mình sẽ ra sao. Ejera. Niende. Nani? Oh. Gani baada? Yaje? Oya, mambo? Hi. Poa. Good evening. Kwaje? Poa. Salam. Eh. Kaje ta? Hi. Greenwood. Oh. Enchom dua. Manya kita hawa sagam siji. Imetengenezwa? Ya. Iko sawa? Ada jo. Eh. Nakasbia enchom.
Thì quá chứ con. Quá được. À. So now we can go. Yeah. Yeah. He says he's not open the window in the Yeah. And don't need buy the ticket. That? Don't need buy the ticket. Yeah. Yeah. Rồi chúng ta chính thức đi vô trong cổng của công viên Masai Mara. Ở trong đây là mấy em thú dữ, mấy em thú lớn được sống một cách rất tự do và bảo vệ. Cho nên là bản thân mình ngồi trong xe mình sẽ không được rời khỏi xe, nếu không thì nó có thể nguy hiểm tới tính mạng của mình. Đường ở phía trong khu công viên Masai Mara này rất là xấu. Và thường người ta sẽ đi bằng những cái chiếc xe jeep nè, những cái chiếc xe chuyên dụng để mà chở khách du lịch có thể vô trong đây ngắm em thú hoang dã. Quốc gia Masai Mara này rất là rộng lớn, diện tích của nó tương khoảng 1.510 km², và nơi đây là nơi sinh sống của mấy con sư tử nè, báo hoa báo đốm nè, linh dương đầu bò nè, rồi ngựa vằn nè. Và vào tháng 7, tháng 8, tháng 9 hàng năm thì nó có một cái sự kiện xảy ra rất nổi tiếng, đó chính là cuộc đại di cư của linh dương đầu bò. Đó là lý do mà vào cái tháng này thường là tháng cao điểm, người ta sẽ lấy tiền vô cổng rất là cao. Mọi người, phía trước mặt Khoa hình như có một cái con linh dương. Nó bên đây nè mọi người. Nó đang lấp ló. Đây nữa nè. Wow. Chưa phải đóng tiền nhưng mà mình đã được nhìn thấy mấy em này rồi. Trời nhiều vậy. Wow. Ôi, nguyên đàn luôn. Và cũng cẩn thận nha mọi người, phải kéo cửa kiến lên tại vì nguy hiểm. Mấy em linh dương thì còn hiền, biết đâu lỡ có mấy con sư tử hay mấy con báo nó nhào vô thì không biết sao. Tại vì xe của Khoai không phải là xe chuyên dụng để mà đi trong đây. Ngày mai Khoai sẽ phải thuê một cái chiếc xe riêng, một chiếc xe khác để mà có thể chở mình vô trong này để đi ngắm mấy em đó. Cái tiền xe tính riêng nè, rồi cái tiền đi vô cổng tính riêng, trên đầu người tính theo ngày. Người ta nói là cái chi phí đó sẽ dành cho cái việc mà bảo tồn và bảo vệ mấy em động vật hoang dã này. Nhưng mà càng ngày chi phí sẽ càng tăng cao, thành ra là khách du lịch người ta cũng than dữ lắm luôn á. Giờ thì chắc là cỡ 1 tiếng nữa thì Khoai mới tới được cái khách sạn của Khoai. Đâu đó gần 1 tiếng đồng hồ thì Khoai mới băng xuyên qua được nơi này để mà tới được khách sạn. Cái khu này nó chỉ rộng cỡ 1.510 km² thôi, mà nó là một phần nhỏ trong cả một cái khu rộng lớn tới 25.000 km². Khu vực rộng lớn này nằm trải dài trên 2 đất nước luôn. Phần nhỏ là nằm ở phía bên Kenya, còn phần lớn kia nó nằm ở bên phía Tanzania. Để dễ hình dung hơn thì mọi người có thể tưởng tượng là nguyên cái khu này nó lớn gấp gần 44 lần đảo Phú Quốc của Việt Nam mình. Thời điểm trong clip mà Khoai đi là cỡ tháng 7, và tầm cái tháng 7 là rất nhiều mấy em linh dương đầu bò từng đàn đang ở đây để mà gặm cỏ, và mấy em sẽ có một cái cuộc di cư trở về lại phía Nam sau đó. Đó là lý do khiến cho cái khu này trở nên đông khách vào dịp tháng 7, tháng 8, tháng 9 hàng năm. Và thấy có rất nhiều người tổ chức những cái tour để mà đi ngắm những cái cuộc đại di cư của mấy em này á. Và đợt này thì Khoai không có tính toán nhiều, Khoai chỉ suy nghĩ là mình đến đây để ngắm nhìn những em động vật hoang dã được sống tự do thôi. Nhưng mà cũng may mắn là ngay đúng thời điểm mà linh dương đầu bò di cư, nên là hy vọng ngày mai chúng ta sẽ được nhìn thấy những cái đàn linh dương đầu bò khổng lồ và đã di cư. Tự nhiên cảm thấy rất là háo hức luôn á. Wow. Ôi, con voi này mọi người. Giờ thì Khoai sẽ ra khỏi cổng của khu vườn quốc gia này. Anda sama apa lagi? Apa? Buka aja. Halo. Now you are free to open everywhere you want. Dạ, giờ thì chúng ta đã ra khỏi công viên rồi mọi người. Có một cái con suối lớn mọi người sẽ nhìn thấy nè. Đây chính là cái con sông, con suối lớn để ngăn cách cái công viên với lại cái khu bên ngoài. Ở bên đây khoa đọc bình luận á, mấy người ngủ lều á, người ta hay
gặp mấy con báo, mấy con sư tử hay mấy con khỉ nó làm phiền ở bên ngoài lều á, nên ban đêm đi ra ngoài lều là một cái điều cấm kỵ. Muốn đi ra ngoài lều phải có người bảo vệ đi cùng, hoặc là muốn đi đâu á là cũng phải có cái người mà có kinh nghiệm đi chung, chứ không thể nào được, không nên tự ý một mình đi vòng vòng ở khu này ban đêm nha mọi người, nguy hiểm. Ở phía sau lưng cái hàng rào xương rồng cao này nè mọi người, chính là những cái khu ở của người ta, khu resort, khách sạn, khu lều xây cao vậy để cho an toàn. Mấy sư tử chắc nó không leo được. Mọi người nghe thấy tiếng máy phát điện không? Ở đây chắc là không có điện đâu, người ta phải chạy máy phát để có điện cho những khách ở đây xài. Rồi chúng ta đã tới nơi. Okay, bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you so much. Yeah, yeah. This one, night. So when you see, don't Don't touch. close. Don't come close. No chance to touch. Yeah. So bite. Next to the river, Yes. and then we have crocodiles down the river. Crocodiles? Down the river. Oh, Yeah. Your room is behind there. Yeah. When you want to come, you come to the end of the runway and wait for the guard to take you to the food or anywhere. Yeah. so we have already? Yeah, so you have big tent. Thank Oh. you so The much. one you booked is only one bed. Big Yeah. bed. Oh, Yeah, so, but this one has thank you for your upgrade. 16. Yeah. Food is included in your booking. Okay. And this car, 150. Yeah. Yeah. Is 6. Yeah. Yeah. And Chill. $10 shillings is... That's. Nước nóng ở đây là từ 5 giờ rưỡi chiều tới 9 giờ, sau giờ đó không tắm là không có nước We're nóng nha using mọi người. firewood. À, So if you want later, we can put more fire, more wood. yeah. À, là nước nóng từ gỗ đốt ha, từ củi đốt. Wow. Ở đây có 3 hạng phòng, là cái lều bình thường không có nhà vệ sinh ở trong, và hạng phòng thứ hai là hạng phòng trung cấp, là có nhà vệ sinh rộng rãi hơn, và hạng phòng cao nhất là hạng phòng gia đình. Và không biết thì sao nữa, ảnh nói là ảnh nâng cấp cho Khoai 2 đêm ở cái phòng xịn nhất luôn, quá xịn. Xung quanh vẫn là rừng và mình có thể bắt gặp rất nhiều những cái con thú có thể cắn mình. Còn gì mới kêu trời. Rồi ở bên sông là có mấy con hà mã này mọi người, và những cái động vật ở đây là người ta khuyên là không nên tới gần, tại vì tụi nó hoang dã, tụi nó có thể cắn mình hoặc là rượt mình, đụng mình các kiểu. Rồi chào mừng mọi người tới với lều của Khoai. Ủa, cái lều gia đình là có tới mấy cái giường luôn á em ơi, 2 cái giường. Xong hết. Yeah, có điện luôn. Come and show you where. Yeah, So this is the yeah. Yeah. So when you get out, kindly Okay, make sure yes. you put your seat, you close it very nice. Yes. Yeah, and we can communicate. Yeah, understand. Mình phải đóng cửa kính mỗi lần mình ra ngoài mọi người. Oh, don't worry, it's okay. Yeah, yeah. Don't worry. Cái lều này chúng ta sẽ có 2 cái giường ngủ, tại vì đã được nâng cấp lên phòng gia đình nên mọi người sẽ thấy có một cái giường một cái giường đơn ở đây và một cái giường đôi ở đây. Người ta mắc cái mùng sẵn về, tại vì ở trong đây là muỗi, cho nên là phải có mùng thì mới ngủ được. Tối thì mình chỉ có 2 cái bóng đèn đây thôi. Xong rồi trong phòng thì cũng đơn giản, có một cái bàn, 2 cái ghế, để vali mất tiêu rồi. Bên đây cũng có một chỗ để vali, có cái móc treo đồ đơn giản,
rồi có cái kiến ở đây. Xong rồi có điều quan trọng nhất là chúng ta có nhà vệ sinh ở phía trong, giữa rừng, nhưng mà chúng ta vẫn có nhà vệ sinh, có nước nóng luôn. Nhưng mà nước nóng nó chỉ hoạt động vào lúc 5 giờ rưỡi chiều cho tới 9 giờ hay 9 rưỡi gì đó. Còn sau đó là nếu mà muốn xài nước nóng thì mình phải nói với cái bên anh lễ tân hoặc anh chủ khách sạn, anh sẽ đốt thêm nước nóng cho mình. Tại vì đây người ta xài cái bình nước nóng đốt bằng củi á, cho nên là nó chỉ giới hạn trong cái thời gian đó thôi. Có nhà tắm ở đây, nhà tắm cũng có dầu hoa sen các kiểu đầy đủ nha. Vẫn là cái lều, bao quanh cái khu nhà tắm này vẫn là cái lều. Toàn bộ từ trên mái xuống đều là lều hết. Rồi. Và điều quan trọng ở đây là tối chúng ta có thể được ghé thăm bởi những vị khách không mời. Kéo rèm xuống, kéo cửa chính xuống, 2 lớp. Cửa đây là 2 lớp, một lớp này để chống muỗi này, một lớp dày ở ngoài này để mà mình có thể an tâm ngủ ở trong đây. Chiều chiều á nha, hoặc là ở gần bờ suối anh nói là có mấy con hà mã nữa. Nếu mà mình gặp được đàn hà mã mình có thể ra đó để ngắm tụi nó. Giá của cái lều này Khoai đặt đó là 150 đô. Rồi là cái phòng của Khoai đặt là nhỏ hơn, nhưng mà ảnh nâng cấp cho Khoai lên phòng gia đình là có thêm cái giường nữa. Cái phòng này hình như là 250 đô gì đó, Khoai không nhớ nữa. Nhưng mà vẫn có một cái tùy chọn rẻ tiền, tiết kiệm hơn, là mình có thể thuê một cái lều mà có phòng tắm chung. Chỉ có lều và có cái giường ngủ thôi, mà sẽ có cái khu tắm chung. Thì cái đó là người ta sẽ tính theo đầu người, 40 đô một người. Nếu mà mình tự book tất cả mọi thứ thì cái chi phí Khoai thấy cộng tới cộng lui, Khoai thấy nó cũng không rẻ hơn nhiều mọi người. Nhiều khi đi tour còn rẻ hơn tự book á. Cho nên là kinh nghiệm là nếu ai muốn tự trải nghiệm cảm giác có thể tự quyết định nơi ở, thời gian cho chuyến đi của mình thì mình tự book. Còn nếu mà mình muốn thoải mái đầu óc thì mình nên đi tour. Tại vì tính qua tính lại á, thì cái đi tour nó cũng không mắc hơn là tự book bao nhiêu hết trơn á. Yeah? My name is Dan. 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 Nice to meet you. Nice to meet you. I'm Huy. I'm Kai. Yeah. Yeah. I'm security here. Yeah, yes. My security here. Yeah. If I want to go to the dinner, I will I take ask you. all of them and then I bring here. Everything's okay. Yeah, thank you so much. Nửa tiếng sau. You ready for the dinner? Yes. Good. I'm hungry now. Hungry. Ở đây á mọi người, ban đêm á mình muốn đi ra ngoài chỗ nhà ăn thì sẽ có một anh. Sometimes the people come here. Yes. This is a road of people. Wow. Sometimes, Yeah. you know, you have a small river here, Yes. and you have another big there in the Telugu river. Yeah. So this is a road of people. Đi đâu thì lúc nào cũng phải gọi mấy anh này sẽ đứng ở gần cái chỗ mà mình ngủ á. Thì mấy anh sẽ đi. Anh dẫn mình đi, anh có cầm theo con dao dắt ngang hông này để bảo vệ mình. Thank you so much. Welcome. Chắc mình ngồi đây quá. Mời mọi người ăn bánh mì với khoai. Đói bụng quá. Mọi người thấy Khoai cũng chưa đi tắm luôn. Tại nãy là nhận phòng là 6 giờ mấy, nằm nghỉ một xíu có nửa tiếng là cái tới giờ ăn luôn. Thôi quyết định là ăn xong rồi tắm luôn. Wow, súp mọi người, giống như súp bí đỏ vậy ạ. Oh, thank you so much. Asante. Súp này là súp cà rốt mà Khoai nghe được cái mùi kem béo trong đây. Sệt sệt nha. Đúng như mình dự đoán, có kem béo, có cà rốt. Mặn mặn, hơi ngọt nhẹ. Ồ, cái này béo lắm mọi người ơi. Húp cái tô súp này thôi là no cũng lâu quá nha. Nhưng mà trời mát mát như vậy, húp cái này nó ấm bụng. Lấy miếng bánh mì nhúng vô. Mời mọi người ăn với Khoai nha. Khoai sẽ bỏ thêm đây miếng tiêu. Xin lỗi đầu bếp vì mình đã bỏ tiêu vào trong súp của đầu bếp. Có mùi tiêu vô cái tự nhiên cảm thấy giống món cháo dinh dưỡng dành cho em bé. Salad mọi người ơi. Cà chua và bơ. Cà chua và bơ chưa có nêm nếm hết. Giờ Khoai sẽ nêm vô. Có muối nè. Rồi bỏ ở đây muối.
Bánh tiêu. Khoai cũng không ngờ là ăn ở trong khách sạn mà người ta ăn theo kiểu dọn từng món về. Thứ nhất là kiểu này là sẽ mất công một bạn phục vụ, bạn phải đứng đó bạn đợi mình ăn xong bạn dọn dĩa, xong rồi bạn lại dọn món mới lên, mỗi món lại tốn chén tốn dĩa. Đúng cái món hồi chiều mà. Thank you so much. Ủa? Cái món hồi chiều. Ugali. À, khoai tây nghiền mọi người, ăn với lại đậu luộc với lại thịt bò hầm. Thì Khoa sẽ lấy miếng thịt bò nè, kẹp chung xíu nấm mỡ. Mùi cà ri Ấn Độ mọi người, thơm thoang thoảng. Lấy miếng nước thịt bò hầm này chan vô khoai tây nghiền. Có thịt bò ăn chung với nhau, với miếng đậu luôn, hay quá. Này giống như một cái kiểu kết hợp giữa khoai tây nghiền đồ Tây với lại món bò hầm theo kiểu Ấn Độ. Mấy hôm nay Khoa đi ăn lắm, bị thiếu rau, món nào cũng ăn cà chua không à. Nay được ăn đậu. Đậu luộc đơn giản mà thấy nó ngọt, nó ngon. Kẹp chung xíu nấm mỡ. Ngon thiệt mọi người, món ăn đơn giản mà nó nóng hổi á. Yes, thank you. Banana pancake. Bánh flan chuối và mật ong mọi người. Cái này, cái chuối nó trong này nó làm cho cái bánh này thành một cái loại bánh khác mọi người. Nó vẫn có cái vị mềm mềm bở bở, nhưng mà nó không có kết cấu dính lại giống như bánh flan mình hay ăn. Bánh flan mình hay ăn là vì trứng nó dính lại á, và mình vừa có cảm giác nó có hơi dai mà nó lại tan mềm trong miệng. Còn cái này thì chuối người ta xay ra nó lợn cợn, cho nên mình bỏ vào miệng nó không có kết dính gì hết, mà nó cũng không tan trong miệng. Nó sẽ hơi có cảm giác lợn cợn của chuối xay. Hello. Yes, okay. So full now. I'm full. Yes. Really? Yes, so much. Trời ơi, mở phòng giùm mình luôn. Tự nhiên tắt điện. Ôi, bị cúp điện mọi người. Điện ở đây chập chờn quá. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Good night. Sleep well. Bye bye. See you tomorrow. Ở tập sau, Khoai sẽ có một chiếc xe riêng và chuyên dụng để chúng ta cùng nhau đi vào khu hoang dã Masai Mara. Và nơi đây mình sẽ gặp được rất nhiều loài động vật khác nhau ở khoảng cách rất gần. Sau lưng Khoai là em sư tử. Có một con báo đốm đang sát chỗ Khoai luôn. Wow, nó đang đi, nó bự lắm, nó như một con mèo khổng lồ. Cả một ngày dài lang thang trên những cánh đồng bao la rộng lớn cùng những loài thú dữ xung quanh. Đây đúng là một trải nghiệm mà cần phải có một lần trong đời. Nhưng mà bên cạnh đó nó cũng có những cái góc khuất nha mọi người. Và những góc khuất đó sẽ được Khoai tiết lộ vào tập sau. Và mời cả nhà mình cùng Khoai khám phá hành trình Masai Mara ở tập sau nha.